chào các bạn, chúc các bạn ngày mới với nhiều sức khỏe và thành công. Sau khi tham gia khóa học kế toán tổng hợp offline không như ý muốn, do đó mình đã phải tìm tòi khắp các trang mạng để tìm kiếm tài liệu bổ sung cho việc học và đi làm. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid, khó khăn bao trùm, việc bỏ ra số tiền triệu để đăng ký khóa học luôn là điều mà các bạn kế toán nội bộ phải cân nhắc. Với ý nghĩa cho đi là còn mãi nên nay mình chia sẻ tài liệu kế toán và các hàm công thức Excel cơ bản cho những bạn kế toán đang làm công việc nội bộ muốn tìm hiểu thêm về kế toán thuế. Dưới đây là nội dung tài liệu mà mình chia sẻ. Nếu những bạn nào thực sự cần thì nhắn Zalo 0975 784 786 mình sẽ gửi miễn phí cho các bạn. Chúc bạn và gia đình sức khỏe dồi dào, sự hạnh phúc và luôn trẻ khỏe trong cuộc sống.